Phần 2 lịch sử phong kiến Việt Nam bắt đầu từ cuộc khởi nghĩa của Hai Bà Trưng đến khi vua Lý Nam Đế lên ngôi, triều Ngô thành lập và Đinh Bộ Lĩnh dẹp loạn 12 sứ quân lập ra triều nhà Đinh. Đây là video dài tập và nhớ đón xem 8 tập để nắm được lịch sử phong kiến Việt Nam nhé. Năm 34 công nguyên, thái thú quận Giao Chỉ là Tô Định tham lam tàn bạo, chuyên vơ vét của cải khiến nhân dân bản xứ bất bình. Năm 40 công nguyên, hắn ra lệnh chém đầu Thi Sách, nên vợ của ông là Trưng Chắc cùng em gái là Trưng Nhị đã giấy binh khởi nghĩa. Tô Định bại trận phải bỏ chạy về quận Nam Hải. Cả khu vực quận Cửu Chân, Nhật Nam, Hợp Phố do nhiều năm cực khổ bị cường quyền đô hộ đã theo Hai Bà Trưng đánh đuổi quân Hán. Quân của Hai Bà Trưng chiếm được 65 thành trì, sau đó tự phong Trưng Nữ Vương, như sau 3 năm bị quân Hán tiêu diệt. Hai chị em Bà Trưng đều tử trận, trở thành anh hùng dân tộc của người Việt. Cuối đời Đông Hán, triều đình loạn lạc, khắp nơi đều giấy binh khởi nghĩa. Lúc đó người đứng đầu Giao Châu là Sĩ Nhiếp, một nhân vật rất có tài. Tổ tiên của ông là người nước Lỗ, vì để tránh nạn nên đã chạy đến vùng Giao Châu xây dựng nên gia tộc họ Sĩ giàu có. Dưới quyền quản lý của Sĩ Nhiếp, Giao Châu trở thành khu vực ổn định và hòa bình. Sĩ Nhiếp vốn là theo Nho giáo nên ông đã đem đạo Nho truyền bá vào Việt Nam. Nho giáo dần trở thành chính thống giáo, giúp gia tộc họ Sĩ cai trị Việt Nam. Sau đó nhà Đông Hán bị diệt vong, Trung Quốc bước vào thời Tam Quốc, Giao Châu trở thành miếng bánh ngon bị Đông Ngô, Tào Ngụy và cả gia tộc Tư Mã tranh giành. Sau đó nhà Tư Mã xây dựng nên Tây Tấn, tiếp tục cai quản Giao Chỉ. Lịch sử của Việt Nam cũng biến động theo lịch sử của Trung Quốc. Cho đến thời kỳ Nam Bắc Triều, thứ sử của Giao Châu là Tiêu Tư, hà khắc tàn bạo nên mất lòng người. Do bất bình với các quan lại đô hộ tàn ác, Lý Bí triều binh mãi mã chống lại chính quyền đô hộ. Năm 544, ông giành thắng lợi rồi xưng đế, đặt niên hiệu là Thiên Đức, Đức Trời. Ông chính là vua Lý Nam Đế trong lịch sử, vị vua đầu tiên của nhà Tiền Lý và nước Vạn Xuân. Năm 545, nhà Lương cử Trần Bá Tiên làm tư mã đem quân xâm lấn, từ đó liên tiếp xảy ra các cuộc giao tranh. Đến năm 602, người thừa kế là Lý Phật Tử đã đầu hàng triều đình nhà Túy, kết thúc triều Tiền Lý. Từ đó Việt Nam lại bị Trung Quốc thống trị hơn 300 năm. Cho đến cuối đời nhà Đường, lúc ấy Trung Nguyên đang trong tình thế chia năm xẻ bảy, triều đình không thể quản lý được hết lãnh thổ. Năm 905, một người tên là Khúc Thừa Dụ có tính cách lương thiện, đối xử tử tế với mọi người. Ông là một nhà thơ và cũng có xuất thân giàu có, được nhân dân ủng hộ đã tự xưng là tiết độ sứ Giao Châu. Thân phận này của ông sau đó cũng được nhà Đường thừa nhận và sắc phong. Lúc ấy mà dù trên danh nghĩa ông là quan nhà Đường, nhưng thực tế đã tự xây dựng chính quyền độc lập tự chủ. Ông là người đã xây dựng nên nền móng để sau này Việt Nam thoát ly độc lập hoàn toàn khỏi Trung Quốc. Sau khi Khúc Thừa Dụ chết, con trai ông thay thế lên làm tiết độ sứ. Triều nhà Đường diệt vong, bắt đầu vào thời kỳ Ngũ Đại Thập Quốc. Khúc gia kế tục đến đời thứ 3 là Khúc Thừa Mỹ thì bị một chính quyền thống trị nhà Hán thuộc Ngũ Đại Thập Quốc tiêu diệt. Trong tộc họ Khúc có một người tên là Dương Đình Nghệ đã tách ra, tự xưng là tiết độ sứ Giao Châu, nhưng một người khác là Kiều Công Tiễn đã làm phản giết chết rồi lên thay, xưng thần quy phục Nam Hán. Con rể của Kiều Công Tiễn là Ngô Quyền đã khởi binh báo thù cho Dương Đình Nghệ. Nam Hán cử quân đến cứu viện cho Kiều Công Tiễn. Cuối cùng Ngô Quyền thắng trận đánh bại quân Nam Hán. Năm 939, nhà Hán buộc phải công nhận Giao Châu là quốc gia độc lập tự chủ. Ngô Quyền xưng vương xây dựng nên triều Ngô tại Việt Nam. Nhưng ông chỉ tại vị được 6 năm thì qua đời. Đất nước lại nội chiến, chia cắt thành 12 sứ quân trong hơn 20 năm. Cho đến khi Đinh Bộ Lĩnh xuất hiện, tiêu diệt 12 sứ quân thống nhất đất nước. Năm 968, Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi, hậu thế gọi ông là Đinh Tiên Hoàng. Đặt tên nước là Đại Cổ Việt, đặt dấu chính thức tách khỏi Trung Quốc, trở thành một quốc gia hoàn toàn độc lập. 1000 năm Bắc thuộc khiến lịch sử và văn hóa Việt Nam bị ảnh hưởng sâu sắc. Vì khi Nho giáo, Đạo giáo và Phật giáo phát triển cực thịnh tại Trung Quốc, Việt Nam khi đó là Giao Châu vẫn còn bị Trung Quốc đô hộ. Đến khi Việt Nam là một quốc gia độc lập tự chủ, những tôn giáo này vẫn tiếp tục được lưu giữ và phát triển.